đông đảo những tên tuổi lớn của văn học nghệ thuật và những người có lòng với văn chương đã đến thắp hương và tiễn biệt nhà thơ Du Tử Lê vào hai ngày thứ Bảy 26 tháng 10 và Chủ nhật 27 tháng 10 năm 2019 tại Peak Family, thành phố Westminster, California. Ghi nhận có nhà văn Doãn Quốc Sĩ, nhà văn Nguyễn Đình Toàn, nhà văn nhà ca, nhà thơ Đỗ Quý Toàn, tài tử Kiều Chinh, danh ca Lệ Thu, nhạc sĩ Từ Công Phùng, nhạc sĩ Vũ Thành An, nhạc sĩ Hoàng Quốc Bảo, nhạc sĩ Nguyên Nhu, nhạc sĩ Trần Duy Đức, nhà văn Phạm Quốc Bảo, nhà văn Phan Nhật Nam, nhà văn Khánh Trường, nhà thơ Trần Thiện Hiệp, nữ sĩ Quỳnh Giao, nhà văn Y ca sĩ Nam Trân, ca sĩ Nhật Hạ, ca sĩ Nguyên Khang. Nhà văn Đỗ Vẫn Trọn phụ trách phần tang lễ đã thay mặt cho tang quyến nói lời cảm tạ đến mọi người tham dự, đến những người đã gửi vòng hoa, phân ưu, chia buồn trên các phương tiện truyền thông như nhà văn Đỗ Vẫn Tròn đã bày tỏ, nhà thơ Du Tử Lê không chỉ là một nhà thơ của thế kỷ thứ 20, một tài năng hiếm hoi của văn học nghệ thuật. Nhà thơ Du Tử Lê đã cố gắng hoàn tất 77 tác phẩm và ra đi lúc 77 tuổi. Chữ nghĩa của thầy đẹp trên từng dấu phẩy, dấu chấm, dấu cách ngang thầy chọn một ngày rất đẹp để đi ra biển. Ngày 7 tháng 10 năm 2019 Nhằm ngày 9 tháng 9 năm 2019 kỷ hợi Lệ an táng nhà thơ Du Tự Lê lúc 3 giờ chiều Chủ nhật Ngày 27 tháng 10 năm 2019 Đoàn người đưa tiễn ngậm ngùi thương tiếc một nhân cách một người sống tự tế với bạn hữu, một tài năng lỗi lạc của thi ca, của văn chương mà nhà thơ Du Tử Lê đã để lại cho đời, đã làm đẹp, làm phong phú tiếng Việt của chúng ta hơn. Nhiều trường đại học danh tiếng như Harvard, Berkeley, Fullerton đã đưa thơ của Du Tử Lê vào trường giảng dạy. Đó là một đám tang văn học nghệ thuật mà người đến thắp hương, người đưa tiễn đều ngậm ngùi. Họ như mất mát một điều gì đó rất thân quen. Một tình thân sâu đậm đã bay bổng, đã về một cõi thơ nào đó xa xôi hơn. Dòng thơ bất tử của nhà thơ Du Tự Lê vẫn còn đọng trên mỗi câu chữ, trên mỗi lời nhạc mà người nhạc sĩ đã nắng nót trên mỗi cung bậc của âm thanh. Thơ Du tự Lê được nhắc nhớ khắp nơi từ những người trẻ, từ những người còn bận lòng với văn chương chữ nghĩa ở trong và ngoài nước. Nhà thơ Du tự Lê ra đi rất thanh thản, nhẹ nhàng, nhưng để lại một nỗi buồn sâu lắng cho bao người mùa thu đã đưa nhà thơ du tử lê yêu mến của chúng ta ra biển về với đất trời xuống thấp gió buồn lặng lẽ cuốn đi trẻ đôi sông núi đêm bưng mặt mưa quấn khăn vào sâu ấu thơ trẻ đôi thân thế mùa tâm tích tan nghĩa trang nào chôn nhau. Những vần thơ của thầy gieo xuống mãi mãi còn đó, mãi lưu truyền mai sau như cảm nhận của những nhân vật được mời phát biểu về kỷ niệm với nhà thơ Du Tự Lê.